mọi người, chào mừng mọi người đến với vlog Koh Samui của mình. Thì vào lúc 4 giờ sáng thì xe của mình đã tới trạm phà rồi. Và bây giờ mọi người đang lấy hành lý của mọi người để lên phà thôi. Thì 6 giờ thì mình đã bắt đầu lên phà. Và mình cũng có thể thấy là mình đã tới biển rồi. Và khung cảnh xung quanh đang là bình minh luôn, cũng khá là đẹp và mát. Thì đang có hai phà, thì phà hôm nay mình đi sẽ là phà bên tay phải nha, cũng khá là to luôn á. Thì không gian ghế ngồi thì sẽ có máy lạnh và khu vực cất hành lý riêng luôn. Và cũng khá là rộng rãi và thoáng mát nữa. Thì từ đây tới đảo sẽ mất tầm 1 tiếng rưỡi. Và nếu mọi người thắc mắc về cách book phương tiện thì hãy tham khảo đường link ở phía dưới description của mình nha. Và trước khi xuống phà thì họ sẽ có dịch vụ xe trung chuyển tới tận khách sạn luôn. Và giá cả mình thấy khá là tốt so với việc book Grab và taxi luôn á. Nên mọi người cũng có thể tham khảo để cho lần tới mình đi nha. Thì trước khi mình xuống phà mình đã phải đợi rất là lâu để mọi người để chia hành lý xuống á. Nên là mình nghĩ mọi người nên trừ hao nếu mà mọi người có lịch trình gì sau đó. Thì do mình book tour sau đó cũng khá là gấp nên mình không có quay cái cảnh ở khách sạn. Nên là mình đã leo lên một cái xe của tour để chở mình tới cái hoạt động hôm nay của mình nha. Thì mình sẽ đi ra biển trước. Thì xe ở đây, tour ở đây cũng khá là ít luôn. Và mình nghĩ là nó cũng không có quá đông và không có quá loãng. Thì mình đã tới nơi tập trung rồi. Thì họ sẽ có một nơi bán nước nè, hay là nghỉ ngơi trước khi chúng ta lên tàu, để ra một cái nơi để có thể đi lặn và ngắm san hô và cá. Thì mình thấy nơi ở đây cũng khá là Tây luôn, nhìn cũng khá là đẹp với kiểu nhìn rất là biển á. Thì đây là hình ảnh hiếm hoi khi mình đang đi lặn và ngắm san hô thôi. Thì mình thấy san hô ở đây do là chắc cũng có nhiều người lặn nên là san hô cũng không còn được như kiểu đẹp nữa. Và nó cũng khá là chết rồi. Nên là mình nghĩ là lần sau nếu mình muốn đi lặn thì mình sẽ đi Koh Tao thì nó sẽ hay hơn. Thì dù vậy thì mình cũng thấy là ở đây cũng có rất là nhiều cá. Và mình cũng có thể quay phim được mấy con cá này. Điểm cộng bự nhất cho cái tour lần này của mình là mình được ngắm cái hoàng hôn rất là đẹp và chill luôn. Và kiểu nó rất là vibe á. Và mình được tắm biển, và biển ở đây cũng rất là sạch, cát trắng với lại biển trong xanh luôn. Thì bây giờ cũng là tối rồi và tụi mình cũng đã ăn tối. Thì bây giờ là do khách sạn tụi mình đã tặng cho tụi mình một cái gọi là welcome drink á. Nên là bây giờ tụi mình đã ra một cái restaurant và bar để có thể lấy được cái welcome drink của tụi mình. Và mọi người cũng có thể thấy cái resort này cũng khá là to luôn. Tụi mình đã gọi một cái welcome drink, xong rồi tụi mình uống ở giữa bãi biển. Và mọi người cũng có thể thấy là nơi đây design khá là chill. Và rất là nhiều kiểu hoạt động cho khách nước ngoài để có thể vui chơi và tận hưởng ở đây á. Và cũng khá là đẹp. Hello mọi người, bắt đầu một ngày mới. Bây giờ mình đi ăn sáng ngày cuối cùng ở Koh Samui. 24 tiếng ở Koh Samui bắt đầu. Do tối qua trời cũng đã tối nên mình chưa có quay nhiều về khung cảnh xung quanh resort của mình. Thì mình sẽ ở là Diva Samui. Thì đó là lễ tân. Và không gian ở đây cũng khá là nhiều cây xanh luôn. Và cũng khá là healing á. Kiểu rất là relax luôn. Và khi bước vào nhà hàng ăn sáng thì do là cũng sáng sớm nên là mọi người cũng chưa có đi ăn nhiều đâu. Và mình đã book một cái bữa sáng cho mình ở đây. Thì design bàn ăn ở đây cũng khá là basic mà cũng khá là đẹp. Kiểu rất là vibe biển á. Và khách sạn này tất nhiên nó sẽ nhìn ra biển rồi. Và cũng khá là chill nữa. Khung cảnh ở đây cũng khá là kiểu lãng mạn á. Với lại họ chơi nhạc cũng khá là hay luôn. Nên mình rất thích cái vibe như thế này. Thì đây là những món đồ ăn sáng buffet của tụi mình. Thì tất nhiên nó sẽ là basic. Những cái khách sạn thường có sẽ là bánh mì và bơ. Với lại kèm theo những cái món ăn như là kiểu tomato soup, các thứ. Thì mình thấy chất lượng món ăn thì nó cũng giống như mọi khách sạn khác thôi. Nó cũng chưa để lại cho mình những cái đặc biệt gì. Nhưng mà nó cũng không phải gọi là tệ nữa. Nên là mình thấy cũng ok. Ngoài ra còn có ngũ cốc, xà lách và trái cây nữa đó. Thì do là lý do bản quyền nên mình quyết định sẽ lồng tiếng luôn. Thì nhà hàng của mình và bàn ăn của mình hôm nay sẽ hướng ra biển, cũng khá là chill.
Và hôm nay của mình bữa sáng thì sẽ có những cái món rất là basic. Rau sẽ có bông cải, xúc xích, bánh waffle và bacon. Ngoài ra mình còn có gọi thêm úp la nữa. Thì sau khi ăn sáng xong mình quyết định sẽ nằm phơi nắng nhẹ để mình ngắm biển vào lần cuối cùng. Thì do là chuẩn bị sắp trả phòng nên mình quyết định sẽ làm room tour luôn, vì hôm qua mình đã mệt quá mình không có làm á. Thì đây là phòng vệ sinh cũng khá là đơn giản nhưng mà được cái rất là sạch sẽ, nó không phải là quá đẹp đi. Tại vì nó thiết kế theo dạng kiểu biển á. Là đây là gương. Toilet cũng nhỏ nhỏ thôi vì đây là phòng standard mà, nên là cũng không có gì gọi là quá đẹp. Thì bên này sẽ là tủ quần áo. Thì trong tủ quần áo thì sẽ có két sắt nè, khăn nè. Ngoài ra họ còn có cho thêm 2 cây dù nữa. Và tiếp theo thì sẽ là bàn uống trà và cà phê. Thì ở đây thì mình sẽ có ấm đun trà, xong rồi sẽ có trà túi lọc nè, cũng khá là nhiều loại khác nhau. Và cũng có cà phê nữa, ở đây cũng có Nescafe. Và các loại cà phê cũng khác luôn đó nha. Và khi đi vào thì đây là chính là giường của chúng mình. Thì giường cũng khá là bự luôn. Bên đây thì sẽ có những cái bảng thông tin cũng như là kiểu room service menu á, mọi người cũng có thể tham khảo. Và đây chính là không gian của tụi mình, chủ yếu là màu xanh dương chủ đạo nha. Và ở đây cũng khá là rộng, đặc biệt ở đây cũng có cái ghế sofa nó như kiểu giống extra bed hơn á. Thì mọi người có thể ngồi đây. Và có thể có một cái, họ để một cái bức tranh để có thể gắn thêm hình vô, cũng dễ thương nữa. Thì đó chính là tổng quan cái phòng hôm qua của tụi mình đã ngủ. Và hôm nay là mình ngày cuối cùng. Sau 24 giờ tại Koh Samui thì mình sẽ chuẩn bị đi ra cảng. Mình đi ngược lại Bangkok để chuẩn bị đi về Việt Nam. Thì hôm nay mình đã đặt GrabCar. Tại thường mình nghe taxi thì tới 1.000 baht lận, nên mình cũng thấy nó khá là mắc nữa. Cứ để mình đặt GrabCar mình đi. Thì GrabCar ở đây cũng khá là hiếm nha, mà mình không biết mình đặt cũng nhanh. Có Fully? dạ thì Acha fully vậy? dạ thì đây là cái kết ca dữ chưa chức rất ca dữ rồi đó, rất là ca luôn nha mọi người. Thì trong lúc chờ phà tới thì mình đã ngắm sơ sơ ngoài biển ở đây á, cũng khá là êm luôn, và mình rất thích biển nên mình đã quyết định quay thêm một thước phim về biển nữa. Nước trong veo và cát trắng luôn, rất là thích luôn á. Thì sau khoảng thời gian đợi thì mình đã có mặt ở trên phà rồi, và đây cũng là khoảnh khắc mình chia tay đảo Koh Samui trong 24 tiếng của mình. Và xung quanh cũng khá là đẹp luôn nên mình đã quay lại để làm kỷ niệm. Thì mọi người thấy có một cái trạm phà khác nữa. Và nước nhìn ở từ trên xuống rất là trong luôn. Và phà này đi cũng sẽ hơi lâu á. Vì nhìn vào trong phà thì nó không được như cái phà lần đầu mình đi. Thì phà này lại không có máy lạnh và cũng khá là thương người, nên là tụi mình cũng khá là chật vật luôn. Thì sau khi lên phà xong mình sẽ lên xe để có thể bay lại Bangkok. Thì đây sẽ là chạy qua đêm luôn á, nên mình quyết định sẽ đi ngủ. Thì đây là hình ảnh của tụi mình lúc 4 giờ sáng, vì không nơi nào để đi nên là mình sẽ tạm dừng lại ở McDonald's để cho an toàn á. Thì bây giờ mình vô để mình gọi 2 ly kem nè, như là một phần ăn sáng của tụi mình luôn. Và sau đó mình sẽ head qua Moma Tea để mình mua trà sữa Thái, vì bạn mình rất là thèm trà sữa Thái rồi. Đây là một cái hãng xôi xoài nổi tiếng là Meabari. Và đây là còn nóng nha, bây giờ nó mới bốc hơi á. Kiếm nghề. Thì kèm theo hộp xôi xoài là mình sẽ có một bịch nước cốt dừa, cộng thêm là một bịch đậu xanh chiên giòn. Và sau đó mình sẽ rắc bịch đậu xanh này lên xôi. Và cuối cùng mình sẽ rưới nước cốt dừa lên xôi. Vì cũng không có việc gì làm nên tụi mình sẽ tìm một cái quán cà phê đẹp đẹp nào đó ngồi tạm và chụp hình sống ảo luôn. Thì mình sẽ qua quán cà phê Mono, cũng ở trên đường mình đi ra chỗ tiếp theo. Và mình đã gọi một ly trà đào cam sả ở nơi này.
Nơi này design khá là đẹp luôn, cả cái ly mình cũng thấy đẹp nữa. Với lại không gian thì nó như minimalism, nó khá là tông trắng và có một hàng chữ cũng khá là bàn led cũng khá là đẹp. Thì đây là hình ảnh xung quanh khi mình xuống cầu thang, thì cũng khá là rất là kiểu cartoon á. Thì mình đã tới một quán ăn để ăn trưa. Thì đây là một quán ăn cũng rất là nổi tiếng ở Bangkok luôn, và mình quyết định sẽ ăn một cái gọi là tôm dum hải sản ở đây. Và mọi người có thể thấy hình ảnh rất là nhiều người nổi tiếng đã từng đến đây á, nên mình cũng khá là kiểu đặt niềm tin vào chỗ này rất nhiều. Tô của chúng mình. Mình đã gọi tô 5 star. Vì gọi là size khá là to nên là mình với bạn mình sẽ chia đôi. Và ở đây mình cũng có thể thấy là có nấm nè, có cá, có tôm, có trứng, có vẹm nữa, cũng khá là đầy đủ và chất lượng luôn á. Thì mì ở đây mình có thể tùy chọn, và mình đã chọn mì gói, là do cái tô cũng khá là to nên tụi mình quyết định sẽ chia đôi với nhau luôn. Thì sau khi ăn no nê xong thì tụi mình đã quyết định xách vali và tiến thẳng ra sân bay Suvarnabhumi và trở về Việt Nam. Thì đây là hình ảnh mình đi ra khỏi tàu, và sau khi mình đã check-in backdrop ở chỗ check-in. Sau khi hoàn thành tất cả các thủ tục an ninh cũng như là hải quan thì bây giờ mình chỉ cần head ra cái chỗ chờ của sân bay nữa thôi. Thì đây là một không gian chờ rất là to luôn, và đặt ở giữa là một cái hình con rồng cũng khá là bự luôn á. Và mọi người cũng thể thấy là kiểu nhìn khá là cầu kỳ luôn, rất là kiểu tạo điểm nhấn luôn. Ngoài ra ở đây có rất là nhiều kiểu luxury high-end brand để ở đây luôn, cũng khá là kiểu nặng mùi tiền luôn. Nếu mà ai muốn shopping á, thì nơi đây cũng là một nơi cũng khá là kiểu cạm bẫy á. Và đến đây cũng là kết thúc một cái vlog của mình toàn bộ chuyến đi Thái Lan, và hy vọng mọi người có thể like, share and subscribe cho kênh của mình nha. Và cảm ơn mọi người đã xem video của mình. Bye bye.